em F1 mới nở. Mới nở được khoảng một tuần, hơn tuần. Con này thì lớn nhá. Con về nhà không kịp, giờ còn có 4 con nữa, con nhỏ nó nở muộn đó, nó nở sau đây. Em này nào mà mồi đây, em này em kia. Phơi nắng á.